Kính thưa các quý vị tham dự hội thảo, thì tiếp theo chương trình là chúng ta sẽ có một cái tọa đàm mở. Lời đầu tiên thì tôi xin cảm ơn ban tổ chức đã mời tôi làm điều phối cái chương trình này. Thế thì chương này chúng ta đã chậm 5 phút so với chương trình rồi. Thế thì có lẽ là chúng ta thời gian tọa đàm chúng ta kéo dài khoảng 40 phút và chúng ta sẽ có nhiều speaker, cho nên là tôi xin phép là mỗi một diễn giả chúng ta sẽ được 3 phút trình bày. Tôi sẽ đặt vào câu hỏi của trọng tâm và hy vọng là các diễn giả sẽ kiểm soát được thời gian. Đầu tiên tôi xin đặt câu hỏi do đại diện của Ban Phiếu Chính phủ, tức là vai trò của cơ quan chức năng trong việc đảm bảo an toàn bảo mật thông tin, chứng thực điện tử trong việc quá trình phát triển chính phủ điện tử, chuyển đổi số quốc gia. Mà đặc biệt thì Thủ tướng đã ban hành về đề án chuyển đổi số quốc gia, thì cũng xin hỏi là Ban Phiếu Chính phủ đã có cái kế hoạch chiến lược của ban để đồng hành với cái đề án này chưa? Xin mời anh Vũ Đình Thu ạ. Dạ vâng, kính thưa đồng chí chủ trì của cái phiên tọa đàm mở, xin báo cáo các đồng chí thì Ban Phiếu Chính phủ thì là cái cơ quan mà như tôi đã trình bày trong cái buổi đầu phiên là thực hiện nhiệm vụ là bảo mật dữ liệu, rồi cung cấp cái dịch vụ chứng thực số và thực hiện các công việc liên quan đảm bảo thông tin, gồm giám sát an toàn thông tin cho các mạng công nghệ thông tin trọng yếu của các cơ quan đảng, nhà nước như là chính phủ điện tử, và một cái nhiệm vụ nữa là thực hiện cái mạng mật mã dân sự cho khối kinh tế xã hội. Thì liên quan đến cái vấn đề mà chuyển đổi số quốc gia thì cái này thì xin báo cáo các đồng chí thì cái này thì Ban Phiếu Chính phủ thì là đang đồng hành rất chặt chẽ cùng với Bộ Thông tin Truyền thông và Văn phòng Chính phủ thực hiện các cái nội dung liên quan đến xây dựng hệ thống chính phủ điện tử, rồi hệ thống liên thông văn bản. Thì đây là một trong những phần nội dung mà liên quan đến trong cái thực hiện cái chuyển đổi số. Và trong thời gian tới nữa thì liên quan đến các vấn đề mà xây dựng các cơ sở dữ liệu về dân cư cũng như là các cái hộ chiếu điện tử, thì Ban Phiếu Chính phủ đã tham gia ngay từ cái giai đoạn ban đầu thực hiện hỗ trợ cung cấp giải pháp xác thực cũng như là bảo mật dữ liệu cho các hệ thống đó. Xin trình bày cho quý vị được biết này. Cảm ơn. Vâng, cảm ơn anh Việt. Tiếp theo câu hỏi AWS, xin hỏi ngài tiến sĩ Ronald Trung. Thì hiện nay AWS là một cái hãng mà đã cung cấp rất là cái nền tảng cái IoT cũng có thể nói là rất là lớn. Thế thì cũng xin hỏi ngài có câu trả lời là có một câu hỏi là các cái thách thức an toàn, an ninh thông tin đối với hệ thống công nghệ thông tin trong yếu quốc gia là gì? Đặc biệt trong bối cảnh gia tăng các sử dụng các thiết bị kết nối thông minh. Xin mời ngài. Thank you, moderator. So I hope you can hear me now. Yes. Please go on. Okay. Yeah, good. So, well, regarding the questions, what are the challenges for tackling the case with the explosion of smart or connected device? It is indeed, as the number of devices increases, the security risk involved to the national critical information structure also increases as well. There are generally two dimensions of things that we need to consider as challenge. First is the thing that we need to protect the data, and second, we need to protect the infrastructure. Well, as the data volume scales up, as you can imagine, with a lot of devices generating large amounts of data, it becomes a challenge to do the encryption and to protect the data properly, no matter whether the data is in transit or at rest. So at the same time, we also need to make sure the infrastructure remains secure at large scale to prevent intrusion attack and data leakage. So as mentioned by the panelists earlier on, there are cyber attacks going on, and we need to catch up and we need to fight with that. So the question for us to address this challenge is to have a scalable and secure architecture to ensure that the infrastructure is able to keep up with the increasing computation required for encryptions and to tackle the increasing number of data connection points, client interface points, API interface, as well as those data volume. So to protect the infrastructure, apart from traditional firewall mechanisms, DDoS protection,
it is also important to make sure that all these devices connected to the infrastructure are actually legitimate devices. So they are authenticated device that connect to the infrastructure. It's important to make sure that your system is being well protected. We have been working with the governments to do a lot of things to make sure that the infrastructure can be well protected. Like in Singapore, we have the National Digital Identity. So every citizen can actually make use of their mobile devices to prove their personal identity for different kind of applications, like banking applications, credit card applications, mobile phone applications, etc. So as you can imagine, there are a lot of citizens within the country. The mobile devices need to be connected to the infrastructure. And in AWS, we have the best practice for security management within the cloud environment. And working on that, we help to deploy these solutions at scale. And another example is NeoVision, which is a company rolling out a transportation management solution in Detroit. And sensors are being deployed at road junctions, and controls is being implemented at the traffic control lights. So in order to protect this, all the devices are being authenticated to make sure that only those devices are generated data into the infrastructure. So the outcome of this solution is to make sure that they have a streamlined flow of traffic whenever there are incidents occur. Ambulance, fire vehicle can reach the destination, desired point at the earliest instance. So imagine if there is a device that spoof the identity and generate incorrect data into this traffic control system, it can actually introduce a lot of chaos. So that could be potentially a city attack. So from that perspective, it is important to make sure that authenticated device can be connected to the infrastructure as well. And in AWS, we help our customers to achieve all this goal to make sure that the security is being rest assured. So thank you, moderator. Xin cảm ơn ngài tiến sĩ Rô Đăng Trung. Tiếp theo xin hỏi ngài một câu hỏi tiếp theo, tức là để mà thực hiện đảm bảo cái an toàn an ninh thông tin cho cả chuỗi giá trị cung cấp cho IoT, từ chính phủ đến nhà cung cấp IoT platform cho đến nhà cung cấp các thiết bị IoT và các tổ chức chuẩn hóa hay là nhà khai thác mạng, tức là nhà cung cấp các dịch vụ truyền dẫn. Thế thì xin ngài một câu hỏi là chính phủ Việt Nam cần phải có những cái ban hành những cái chính sách gì hoặc là những cái chính sách gì để có thúc đẩy trong cái việc là đảm bảo an toàn an ninh cho IoT và phát triển mạnh của Việt Nam? Thank you for the question, moderator. And actually, for the strategy to make proper investment into the security aspect for the infrastructure, we believe that prioritizing the deployments of solutions or even migration of existing workloads to a secure cloud platform is the way to go. So, first of all, on cloud infrastructure, it is under the pay-per-use model because we always encounter questions from customers. Some of the panelists have mentioned before, it is a costly investment to counteract those cyber attacks. But, actually in cloud environment, once you have the security practice deployed, you can make sure that everything is being well protected. So we work with customers all the time to make sure that they have a secure environment. And on the other hand, under the cloud model, everything is under the pay-per-use model. So you only pay for what you use. So if you need to start something new, like a new initiative, you can start very small and saving a lot of initial investment. But when you find a suitable solutions, a proven solutions that you need to scale it up, then you can actually scale up globally with very minimal effort. So you basically pay for what you utilize. Also, finding a cloud platform that has the capability to extend cloud functionalities all the way from the cloud to the edge is of very importance because, when you try to deploy the solutions, when you try to run an applications,
in IoT world, you need to make sure that everything works coherently from the edge to the cloud. So if you are adopting the same development principles, the same security practice, all the way from the edge to the cloud, then you have a chain of protection mechanisms in place. So we work with the customers all the time, with government agencies, to make sure that all these edge to cloud environment is being secured. And also one other important aspect is that IoT devices are becoming smarter and smarter. They are coming with more computing capability, with more storage. And well, as you can imagine, the software running on these edge devices become more complex also. So bugs can be discovered, and it could be an attack point from hacker point of view. So that means that you need to update your software more frequently and to deploy patch more frequently. So in this case, you really need to ensure that you have the management tools to deploy this patch in a secure manner as well. So again, in AWS, we do with our customers to co-create all these solutions together to make sure that they have a secure environment. So let me share with you an example like the Trace Together mobile apps in Singapore. So due to the COVID situations, people need to react fast and to see how we can trace all those cases in the most efficient manner. So Trace Together is an app so that you can deploy it on the mobile devices so that when people come into different places, they can check in their current locations so that when something happens, when there are new cases discovered, they can trace it back what other people are potentially infected. So in this case, well, we need to scale up the solution really real quick, and cloud model is really an efficient model and cost-effective model to deploy this kind of applications. So we would love to see the opportunity to work with the different government agencies like yours to deploy new solutions together. Thank you. Thank you. Thank you, Dr. Ronald Trung. Tiếp theo câu hỏi cho một đại diện đến từ Trend Micro. Xin hỏi anh Thanh là cũng tiếp theo cái câu hỏi đấy. Thế thì hiện nay thì các cái thiết bị IoT device thì có nhiều cái hạn về số lượng cái thiết bị về lưu trữ, CPU, memory vân vân. Thế thì các hãng như Trend Micro hoặc là Alexa thì đã có những cái công cụ hay là những cái công nghệ để mình đảm bảo cái an toàn an ninh bảo mật như cái bài trình bày của đại diện Huawei ta thấy là cái mảng IoT device để an toàn bảo mật hết sức là quan trọng. Thì Trend Micro có thể kiến nghị về Vâng, cảm ơn anh đã đặt câu hỏi với Trend Micro. Thì ở trên phương diện tư vấn kỹ thuật của Trend Micro thì tôi thấy là có một số những cái khi mà nói đến các cái thiết bị IoT thì mọi người thấy là gần đây có một số cái cuộc tấn công mà hacker khi mà nó chiếm quyền điều khiển của những thiết bị IoT sẽ bắt đầu tấn công khoảng 2 năm trở lại đây, là 3 năm trước đó thì mọi người để ý thấy cái cuộc tấn công vào cái hạ tầng network của Hoa Kỳ, của Mỹ bị sập mất cả cái hệ thống internet của Mỹ chẳng hạn thế. Thì một cái vấn đề phát sinh ở đây là tại vì các cái thiết bị nó có một cái giới hạn về mặt là nâng cấp, như vừa rồi ông ở bên đấy ông vừa nói về cái thiết bị, về cái thiết bị mà khi mà họ có những cái lỗ hổng bảo mật chẳng hạn thì cái nhà cung cấp thiết bị họ cần phải có cái phương án để là nâng cấp cái firmware của thiết bị đấy lên. Thì đấy là những cái thiết bị như là modem hay là những cái thiết bị mà phục vụ cho mục đích kết nối. Còn ví dụ như là với thiết bị đầu cuối chẳng hạn như là smartphone chẳng hạn, tại vì hiện tại như bây giờ mọi người cũng sử dụng những cái thiết bị như smartphone để kết nối vào hệ thống mạng rất là nhiều, đúng không? Thì nó lại có phát sinh là mọi người thấy là các cái hiện tại bây giờ với cái quy trình DevOps, mọi người chắc cũng nghe nói đến DevOps thì nó giúp cho người ta dễ dàng để đưa ra những cái bản update, bản cập nhật cho phần mềm. Tuy nhiên thì DevOps nó cũng gây một cái là tương đối là thách thức, tại vì là khi mà người ta có cái nhu cầu là cập nhật phần mềm liên tục chẳng hạn thì cái phần mà rà soát security ở trong những cái code mà người ta phát triển nó lại trở thành cái vấn đề mà kéo lùi cái tốc độ cập nhật các cái bản, đưa ra các bản cập nhật.
Thế nên là trên cái quan điểm đó thì cha mẹ cũng nhận thấy là nếu như mà với các cái nhà cung cấp ứng dụng và được cài trên các cái thiết bị thông minh kiểu như này thì họ cần phải triển khai, thay vì là DevOps thì họ cần phải triển khai một cái nó gọi là DevSecOps, tức là mình phải tích hợp cả security và development và operation nữa. Thì security ở đây là khi mình nói DevOps thì security ở đây chính là security làm sao để giả soát được việc là trong các cái sản phẩm hay là trong các cái version mới mà người ta đưa ra ấy, có những cái bug mà hay không chẳng hạn thế mà hacker nó có thể khai thác được, hoặc là có những cái ví dụ nhiều khi là người ta sử dụng rất là nhiều các cái doanh nghiệp phát triển về nói chung là người ta sử dụng những cái phần open source hay là những cái mà ví dụ mình nói DevOps thì hay nói đến container chẳng hạn, thì người ta sử dụng những cái container email mà được build sẵn, sau đó người ta mới customize chẳng hạn. Thế thì giả sử như trong những cái container email đó nó có những lỗ hổng bảo mật thì các cái nhà phát triển phần mềm họ không phải lường trước được thì nó sẽ phải áp dụng những cái framework hay là áp dụng những cái tiêu chuẩn để đảm bảo được cái an toàn cái sản phẩm, cái phần mềm của mình được an toàn. Còn về phía người sử dụng thì cái thiết bị nói cái thiết bị này rõ ràng là có hai bên liên quan đây đúng không? Một bên là nhà cung cấp phần mềm đây đúng không? Và nhà cung cấp thiết bị. Cái bên thứ hai là người sử dụng. Thì bản thân người sử dụng ấy, thì anh bên điện lực nói đúng là tức là người sử dụng phải có cái ý thức, đặc biệt là ý thức trong cái chuyện là đảm bảo là cái thiết bị này thì an toàn. Tại vì nếu như mà cái thiết bị này mình không an toàn thì cái người đầu tiên bị ảnh hưởng chính là mình đã. Tại vì là khi mà hacker nó chui vào đây nó gài cắm được backdoor chẳng hạn vào đây thì cái dữ liệu các cái thông tin của mình được lưu trữ ở trên này đầu tiên là bị đánh cắp mất đấy. Thì đấy là cái vấn đề. Và khi mà hacker nó chiếm quyền điều khiển được, mọi người hình dung đi là ví dụ như là sắp tới đây khi mạng 5G phát triển này thì các cái thiết bị này nó hỗ trợ 5G đúng không? Và nếu như mà hacker nó có thể là lây lan từ cái smartphone này sang cái smartphone kia, hàng triệu cái smartphone nó cũng bị ảnh hưởng và nó cũng trở thành cái zombie hay là trở thành cái zombie network của hacker chẳng hạn, thì nó hoàn toàn thể điều khiển những thiết bị như thế này để thực hiện những cuộc tấn công vào các cái hạ tầng kết nối của các cái đơn vị đúng không ạ? Nên là cái đấy cũng là cái điểm mà thế nó cũng là cái thách thức nữa. Và thì cảm ơn anh Thanh, tức là chúng ta phải chia thành 4 cái đoạn. Thứ nhất là thiết bị, thứ hai là vấn đề file, tức là các nhà cung cấp để truyền dẫn, và thứ ba là cloud, tức là IoT platform, tức là các nhà cung cấp. Cứ mỗi một công đoạn thì chúng ta phải có một cái cơ chế hoàn toàn riêng rẽ. Và tiếp theo chương trình thì có lẽ liên quan đến vấn đề chiến lược đầu tư hiệu quả hệ thống an toàn an ninh thông tin. Thế thì ở đây thì tôi xin phép đặt câu hỏi với công ty cảng hàng không Việt Nam, anh Hiếu. Bởi vì tổng ty cảng không Việt Nam là đơn vị cũng là quản lý hạ tầng công nghệ thông tin trọng yếu của chính phủ trong lĩnh vực hàng không. Thế thì cũng mời anh Hiếu cũng xem chia sẻ là đối với tổng ty hàng không Việt Nam thì cái chiến lược đầu tư mình an toàn thông tin là như thế nào, và cái tỷ lệ đầu tư cho phần an toàn thông tin so với tỷ trọng đầu tư về công nghệ thông tin hiện nay của tổng ty hàng không đang có độ nào? Xin anh chia sẻ. Hiện nay về chiến lược phát triển công nghệ thông tin của ACV thì tôi đang xây dựng một đang triển khai hoàn thiện cái hạ tầng mạng cho có cảng hàng không để đảm bảo tách biệt cái hệ thống phục vụ hàng không riêng khỏi cái hệ thống mạng các mặt khác. Và thứ hai, như là hồi sáng giờ anh em trao đổi nhiều, chúng ta phải đầu tư về nhân lực để đảm bảo về an toàn thông tin. Và thứ ba là chúng tôi thường xuyên phối hợp các đơn vị chức năng để đánh giá an toàn thông tin đối với các hạ tầng mạng và các hệ thống thông tin tại các cảng hàng không. Hiện nay thì tôi đang triển khai. Còn cái câu hỏi mà anh đặt ra là tỷ trọng về cái an toàn so với cái phí đầu tư thì hiện nay là chúng tôi cũng đang triển khai đầu tư cuốn chiếu, thì chắc là thời gian sau khi tổng kết lại thì tôi sẽ có chia sẻ kỹ hơn.